cây hồng hai màu nha. Thân cây nè. Đó, họ nối chắc là hai cây hồng đỏ với lại cây hồng màu hồng vào một cây hồng dài. Và do đó nó sẽ có hoa. Nó vừa màu hồng, vừa màu trắng. Màu hồng đẹp quá. Màu hồng, màu đỏ và màu trắng. Màu hồng đẹp quá. Màu hồng rất là tinh khiết. Nhỏ nhỏ xinh xinh. Nha, hồng hai màu.